Hello anh em. Như tiêu đề video thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách giải phóng dung lượng ổ đĩa C nhé. Thì chắc hẳn là rất nhiều anh em bị cái tình trạng là ổ C nó bị đầy như thế này đúng không? Đấy, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em từng bước một nhé để giải phóng dung lượng ổ đĩa C nhé, và giải phóng rất nhiều dung lượng ổ cứng luôn. Anh em làm theo từng cách giống như mình nhé. Thì đầu tiên anh em gõ cho mình cái disk clean up ở đây này. Dọn của mình tiếng Việt là dọn đĩa, nhưng mà anh em gõ là disk clean up nhé. Sau đó anh em chọn vào ổ C này, ổ OK này. Ở đây thì anh em chọn vào cái mục clean up system file nhé. Anh em chọn OK, chọn đúng ổ C nhé. Ở đây ví dụ của mình thì có 900 MB thôi, nhưng mà đối với những anh em mà có cái phần Windows Update này thì nó sẽ rơi vào khoảng từ 3 đến 20 GB tùy theo các cái bản cập nhật của anh em. Tức anh em cập nhật càng nhiều thì cái Windows Update nó càng lớn. Đấy, thì thông thường thì nó sẽ rơi vào khoảng 3 GB, 3 phẩy mấy GB đấy. Nó có cái file gọi là windows.o, cái file windows.o mình sẽ để cái thông tin trên màn hình nhé. Thì đại khái là cái file đấy mỗi lần anh em cập nhật cái bản Windows lớn thì nó sẽ giữ lại một cái file Windows cũ, để khi nào anh em cần backup lại thì nó sẽ có cái file đấy. Thì khi mà xóa cái file windows.o thì anh em sẽ giải phóng được rất nhiều dung lượng. Xong rồi anh em ấn OK thôi là sẽ xóa được hết cái đống này. Tiếp đến thì anh em cũng nên gỡ các cái ứng dụng mà mình không sử dụng đến nữa. Thì mình khuyên anh em nên dùng cái ứng dụng gọi là Revo Uninstaller ấy. Anh em gõ cái Revo Uninstaller ở trên trình duyệt này. Revo Uninstaller. Đấy, anh em vào cái trang đầu tiên này, xong em cài đặt cái phần mềm này nhé. Thì cái phần mềm Revo Uninstaller đấy, đây mình sẽ mở cái phần mềm lên. Thì nó là cái ứng dụng mà nó sẽ giúp anh em xóa các cái phần mềm nó sạch hơn ấy, xóa cả các cái dữ liệu của phần mềm đó. Ví dụ như là cái Microsoft Teams này thì nó sẽ có hơn 300 MB video rác đấy. Thì mình ví dụ như là có rất nhiều những cái phần mềm khác thì nó cũng có những cái dữ liệu tương tự như thế. Thì anh em xóa cái đấy đi thì nó sẽ sạch cái Windows của anh em hơn thôi. Tiếp đến thì anh em cũng nên xóa cái file hyperfill.zip ấy. Thì cái file này nó chiếm đến 13 GB dung lượng trống của anh em, mà hiện nay thì SSD cũng đã rất là nhanh rồi. Chỉ trừ cái trường hợp mà đối với laptop ấy, thì anh em mà hay di chuyển nhiều mà kiểu muốn đóng mở làm việc liên tục ấy, thì cái file hyperfill.zip này nó mới có tác dụng. Còn bình thường thì đa số người dùng hiện nay ấy, thì cái file hyperfill.zip này nó không còn quá là hữu ích nữa. Anh em thường hay sleep sleep đâu đó khoảng 1-2 tiếng cũng được đấy, xong anh em mở ra anh em sử dụng. Sleep thì sẽ tốn điện. Cái file hyperfill.zip này nó ảnh hưởng đến ổ cứng anh em nhiều, và đấy, thì mình khuyên anh em là nên tắt cái tính này đi. Thì đấy, anh em cứ làm như theo những cái câu lệnh của mình nhé. Anh ấy đấy, comment prompt này. Đấy, em mở cái comment prompt với quyền quản trị nhé, là admin administrator này. Đấy, sau anh em gõ một cái lệnh tên là power cfg cách và cái chéo Hibernate cách off. Đấy, anh off đi rồi sẽ biến mất cái file hyperfill.zip này. Tiếp theo thì anh em có thể là cân nhắc xóa cái file pepfile.zip nhé. Cái file pepfile.zip này là cái RAM ảo của anh em ấy. Thì anh em nào mà có máy tính mà nhiều RAM ấy, kiểu là 32GB RAM, 32GB RAM trở lên thì anh em nên cân nhắc vô hiệu hóa cái tính năng này đi. Thì anh em vào cài đặt này, sau đó anh em vào hệ thống này, sau đó giới thiệu này, about đấy, thiết đặt hệ thống chuyên sâu nhé. Đây phần advanced này, anh em ấn vào setting này, advanced này. Đấy. Ở đây nó có những cái chữ virtual memory này, anh em ấn này change này. Sau anh em tích vào ô no backing file, set này. Đấy, ấn OK. Thì bình thường cái pepfile.zip này nó sẽ tăng dần đều ấy, tăng dần lên trong trường hợp mà anh em sử dụng nhiều dữ liệu. Đấy. Mà trường hợp anh em mà có nhiều RAM thì anh em có thể tắt tính năng này đi để bảo vệ ổ cứng của anh em, và cũng như là giải phóng bớt khoảng vài GB dung lượng của SSD đi. Đấy.
Một cái mục khác nữa thì anh em có thể là xóa các cái điểm khôi phục dữ liệu của Windows. Tức là Windows sẽ có những cái điểm khôi phục để giúp anh em quay trở lại cái trạng thái trước khi mà xảy ra lỗi hay gì đấy. Thì tuy nhiên thì mình thấy là anh em không hay sử dụng tính năng này đâu, mà đa số là khi mà có lỗi thì sẽ khắc phục theo kiểu là khôi phục cài đặt gốc hoặc là cài lại Win ấy, thì các cái điểm khôi phục này thường không mấy ai sử dụng. Thì anh em có thể là vào anh em xóa cái điểm Reset Child Bond đi, xong rồi anh em ngăn cái tính năng đấy nó tạo ra các điểm khôi phục ấy, thì anh em sẽ tiết kiệm được đâu đó vài trăm mê đến vài ghi đấy. Tiếp đến có một cái mục gọi là cái mục Software Distribution ấy. Thì cái mục này đại khái là nó sẽ lưu ra các cái bản cập nhật của Windows, các cái bản cập nhật mà Windows chưa kịp xóa ấy. Thì đại khái là cái file này nó cũng bé thôi, nhưng mà anh em có thể dọn để tối ưu dung lượng ổ cứng ấy. Thì anh em mở cmd này, sau anh em ấn vào chạy file cho cục quản trị này, sau anh em copy cái câu lệnh này C paste đây, xong anh enter đi để xóa nó đi. Mặc dù nó không thông báo ở đâu nhưng mà thực ra nó đã xóa rồi. Đây mình sẽ mở cái đấy cho anh em. Nó sẽ nằm ở đây, Software Distribution này. Đấy, cái mục download đấy. Một cái mục khác nữa thì anh em có thể là xóa những cái file ở trong mục download đi nhá. Tức là bình thường anh em khi mà anh em tải về mặc định ý, thì các cái mà anh em tải về đều nằm ở trong mục download này. Thì anh em có thể clear hết cái mục download này đi để giải phóng dung lượng. Thì anh em cứ clear hết cái chỗ này đi thì coi như là mình sẽ giải phóng được đâu đó khoảng vài trăm mê đến khoảng 1 GB chẳng hạn đấy. Cứ xóa hết đi thôi, Ctrl A Ctrl D nhá. Mà sau khi anh em xóa ấy, thì anh em phải vào cái thùng rác thì anh em xóa nốt cái thùng rác đi nữa. Anh em ấn vào chuột phải đây này, sau anh em ấn vào làm rỗng thùng rác này đấy, sau để xóa hết cái thùng rác này đi. Tiếp đến thì anh em có thể xóa cái thư mục video và ảnh nhé. Thì bình thường khi mà anh em ghi video ấy, thì sẽ có những cái tệp video như này, hoặc là cái thư mục ảnh này, ảnh chụp màn hình này đấy. Anh em có thể xóa các cái ảnh chụp màn hình mà mình ấn phím print scan ấy. Đấy, hoặc là cái gọi là cái snipping tool ấy. Đấy thì nó sẽ nằm ở cái thư mục ảnh chụp màn hình. Anh em có thể xóa bớt những cái ảnh này đi này, hoặc là xóa các cái video mà anh em tải về lưu lại đây này, hoặc là xóa các cái video âm thanh đi, thì nó cũng tiết kiệm một phần dung lượng. Ngoài ra thì cũng có một cái gọi là cái thư mục mà nó cũng chứa nhiều dữ liệu mà có thể anh em sẽ không sử dụng đến. Cái mục này tên là mục Prefetch. Đại khái là nó sẽ tìm nạp dữ liệu trước để mở ứng dụng nhanh hơn ấy. Đấy, thì thường thì anh em sẽ không xóa này đâu, nhưng mà nếu mà anh em cảm thấy mà bí dung lượng quá thì anh em mới cân nhắc xóa này thôi nhé. Và anh em gõ cho mình là Windows R, xong rồi ấn Prefetch ở đây này, gõ Prefetch ở đây này. Đây sẽ có một cái tập Prefetch ở đây, thì anh em có thể Ctrl A Ctrl D vào đi. Ngoài ra thì có một cái mẹo là ví dụ anh em mà có ổ đĩa D ấy, anh em mà có ổ đĩa D thì anh em có thể cân nhắc cái việc là mình cài các cái ứng dụng hoặc là tải về các cái file vào ổ đĩa D luôn ấy. Đó, thì mình sẽ giải phóng được ổ đĩa C. Ổ đĩa C chỉ để dùng để boot dữ liệu chẳng hạn, boot Win ấy. Thì cái ổ đĩa C anh em nên để trống khoảng từ khoảng 10% đến 20% nếu mà anh em dùng SSD nhé. Đối với cái trường hợp 10% ấy là dành cho những ổ cứng SSD xịn nhé. Còn những cái ổ cứng SSD mà kiểu phổ thông SATA ấy, thì anh em nên để trống 15 đến 20%, thì cái gọi là cái ổ cứng nó sẽ hoạt động ổn định và nhanh, vẫn đảm bảo cái nhanh ấy. Còn khi mà anh em mà ghi dữ liệu quá nhiều trên cái ổ C ấy, thì cái ổ C đấy nó sẽ bị chậm theo thời gian. Kể cả ổ SD, vì SD nó cần một cái khoảng trống để nó sắp xếp dữ liệu đấy. Để sắp xếp dữ liệu thì anh em nên để trống khoảng từ 10 cho đến 20% tùy ổ cứng, tùy chất lượng ổ cứng.
Cuối cùng ấy thì có một cái gọi là hơi cực đoan một tí, thì đại khái là anh em có thể nén cái ổ đĩa của anh em lại, tức là giống như nén file ấy, thì anh em sẽ phải giải nén đúng không, thì nén ổ đĩa thì nó cũng tương tự như thế. Anh em sẽ truy cập cái ổ đĩa đấy nó chậm hơn một chút, bù lại thì cái dữ liệu trong ổ cứng nó sẽ được nén lại và nó sẽ kiểu tối ưu dung lượng hơn. Đấy, thì tính năng này nó sẽ như thế này này, anh em mở cái này này, anh em kích chuột phải vào cái ổ C nhá, anh em ấn vào xem thêm tùy chọn này, anh em bật thuộc tính nhá. Đấy, sau đó thì anh em ấn vào tích vào cái ô nén ổ đĩa này, tiết kiệm không gian đĩa này. Đấy, nén xong rồi ấn OK là nó sẽ nén dữ liệu lại. Tuy nhiên thì cái này là chỉ dành cho những anh em nào mà đầu tiên là có CPU mạnh đấy, để nó giải nén truy cập dữ liệu nó nhanh hơn. Thứ hai là trường hợp mà anh em kiểu bí quá rồi cần dung lượng thì anh em có thể nén cái này lại, tuy nhiên thì truy cập dữ liệu sẽ chậm hơn một chút.